Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kỷ nguyên công nghiệp mới trên VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Đây là chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam, phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần. Và ngay sau đây là những thông tin nổi bật trong chương trình. Thành phố Hồ Chí Minh, 1.300 doanh nghiệp ở khu công nghiệp, khu chế xuất thưởng lương và nhiều quà Tết cho người lao động. Kho xưởng xây sẵn tăng trưởng mạnh, đón nhu cầu lưu trữ hàng hóa và làn sóng phát triển hạ tầng phía Nam. 2026, xuất khẩu thủy sản dự báo đối mặt nhiều thách thức. Các giải pháp được triển khai để duy trì tăng trưởng. Thưa quý vị, 466.000 m², đây là diện tích kho xưởng xây sẵn được hấp thụ tại phía Nam trong năm 2025. Đây cũng là một kỷ lục mới trong vòng 5 năm qua. Cơn sốt kho bãi không phải là ngẫu nhiên khi thời điểm vàng của hạ tầng đang tới gần, như là siêu dự án sân bay Long Thành và vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến vận hành ngay từ giữa năm 2026 này. Hạ tầng thông suốt đang tái định hình sức cạnh tranh của khu vực phía Nam. Sức nóng từ các trục giao thông trọng điểm đã đẩy giá thuê kho bãi tăng từ 4 cho đến 6%. Dự báo từ nay đến năm 2028, thị trường sẽ đón thêm hơn 1 triệu m² nguồn cung mới. Đây không chỉ là nơi lưu trữ hàng hóa đơn thuần, mà còn là bước chuẩn bị chiến lược để Việt Nam đón lan sóng đầu tư vào các ngành kỹ thuật cao và trung tâm dữ liệu, những động lực tăng trưởng mới của kỷ nguyên số. Còn con số hơn 2,27 triệu tỷ đồng này chính là tổng nhu cầu về sản phẩm công nghiệp, đường sắt đô thị và đường sắt tốc độ cao của nước ta từ nay cho đến năm 2050. Theo đề án của Bộ Công Thương trình Chính phủ, thì đây là cơ hội lớn để doanh nghiệp cơ khí trong nước tham gia sâu vào chuỗi giá trị, giảm phụ thuộc nhập khẩu. Lộ trình phát triển được chia làm 3 giai đoạn với mục tiêu đến năm 2030, Việt Nam sẽ nội địa hóa được 50% toa xe và vật tư thiết bị. Để hiện thực hóa, 8 dự án đường sắt trọng điểm đã được đề xuất thực hiện cơ chế tự chủ sản xuất. Bên cạnh nguồn vốn tín dụng ưu đãi, việc chuyển giao công nghệ từ các đối tác nước ngoài được xem là chìa khóa để những đơn vị giàu truyền thống như xe lửa Gia Lâm, Dĩ An bứt phá. Đây không chỉ là cơ hội riêng cho ngành đường sắt mà còn là động lực cho toàn ngành cơ khí chế tạo và luyện kim trong nước. Về mức thưởng Tết năm nay, khảo sát tại hơn 1.300 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp, khu chế xuất thành phố Hồ Chí Minh cho thấy đa số người lao động được thưởng Tết bính ngọ tối thiểu 1 tháng lương. Đây là nỗ lực nhằm đảm bảo đời sống và giữ chân công nhân sau một năm sản xuất. Liên đoàn Lao động thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ 15.000 suất quà, mỗi suất 2 triệu đồng cho công nhân khó khăn. Trường hợp không có thưởng Tết được hỗ trợ trực tiếp tiền mặt và quà. Bên cạnh đó còn có hơn 1.300 vé xe và vé máy bay miễn phí để giúp công nhân về quê đón Tết. Thành phố cũng kết nối việc làm mới cho lao động mất việc do doanh nghiệp giải thể, đảm bảo thu nhập lao động trước thềm năm mới. Nhu cầu vốn đầu tư cho năng lượng của nước ta chỉ riêng trong giai đoạn 5 năm tới là 77 tỷ đô la Mỹ, tức là mỗi năm vào khoảng hơn 15 tỷ đô la. Theo các chuyên gia thì khi mà hệ số đàn hồi năng lượng dự báo tăng lên mức 1,3 lần, nếu muốn giữ đà tăng trưởng kinh tế 10% thì nhu cầu điện phải tăng tương ứng từ 10 cho đến 12% mỗi năm. Dù tín dụng cho năng lượng tái tạo tăng trưởng bình quân 150% mỗi năm, dòng vốn vào ngành điện vẫn còn nghẽn. Các chuyên gia kiến nghị sớm ban hành luật năng lượng tái tạo để tạo hành lang pháp lý minh bạch, tháo gỡ các dự án tồn đọng, đồng thời phát triển trái phiếu xanh, cổ phiếu xanh và mô hình PPP được xem là chìa khóa thu hút dòng vốn tỷ đô, đảm bảo an ninh năng lượng và giữ chân FDI dài hạn. Năm 2026 mở đầu bằng thông điệp tín dụng cứng rắn từ Ngân hàng Nhà nước, dư nợ quý 1 không vượt quá 25% chỉ tiêu cả năm. Trong bối cảnh quy mô tín dụng đã lên tới 134% GDP, các ngân hàng buộc phải cơ cấu lại danh mục, thu hẹp vốn đầu cơ để ưu tiên dòng tiền cho sản xuất, với mục tiêu tăng trưởng tín dụng toàn hệ thống vào khoảng 15%. Việc siết tín dụng bất động sản là yêu cầu bắt buộc khi giá nhà năm 2025 tăng hơn 30%, cao gấp 30 lần thu nhập bình quân. Nhiều ngân hàng đã giảm cho vay địa ốc, chuyển dòng vốn sang bán lẻ và sản xuất kinh doanh với mức tăng trưởng trên 200%, trong khi giải ngân bất động sản chỉ còn quanh 20%. Cách làm này giúp kiểm soát rủi ro bong bóng tài sản và nắn dòng vốn vào các lĩnh vực tạo giá trị thực như nông nghiệp, xuất khẩu và công nghiệp hỗ trợ.
Thưa quý vị, năm 2025 khép lại với dấu mốc lịch sử của ngành thủy sản Việt Nam khi kim ngạch xuất khẩu lần đầu tiên vượt 11,3 tỷ đô la Mỹ, bất chấp bối cảnh thương mại toàn cầu nhiều biến động và các rào cản ngày càng gia tăng tại những thị trường lớn. Tuy nhiên, bước sang năm mới 2026, triển vọng xuất khẩu thủy sản được dự báo là sẽ đối mặt với không ít thách thức, đặc biệt là trong nửa đầu năm. Để duy trì đà tăng trưởng, thì ngành thủy sản buộc phải triển khai đồng bộ nhiều giải pháp. Năm 2026, ngành thủy sản được dự đoán sẽ phải đối mặt với hàng loạt rào cản như chính sách thuế đối ứng, thuế chống bán phá giá tôm, quy định MMPA của Hoa Kỳ, thẻ vàng IUU và sự cạnh tranh ngày càng gay gắt từ các quốc gia xuất khẩu khác. Trong bối cảnh thị trường quốc tế chưa thực sự thuận lợi, nhiều doanh nghiệp xác định năm 2026 sẽ ưu tiên sự ổn định và linh hoạt thay vì đặt mục tiêu tăng trưởng nóng. Chấp nhận ngay cái cuộc chơi khi mà mình vào thị trường Mỹ, một vài cái mặt hàng của mình là mình phải đáp ứng được cái gì? Đáp ứng được cái câu chuyện là xuất xứ. Thực tế cho thấy, năng lực thích ứng của doanh nghiệp đang trở thành điểm tựa quan trọng cho toàn ngành. Đầu tư công nghệ, đa dạng hóa sản phẩm và giảm phụ thuộc vào một vài thị trường truyền thống là những hướng đi đang được nhiều doanh nghiệp triển khai. Thuế của thị trường Mỹ là nó đã bất ổn vào đầu của năm 2025. Chúng tôi cũng đã đối mặt với cái khó khăn đó và chúng tôi cũng đã tìm một số cái thị trường khác thay thế. Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam xác định sẽ tập trung vào 3 ưu tiên: mở rộng thị trường, nâng cao năng lực cạnh tranh, thúc đẩy phát triển xanh gắn với truy xuất nguồn gốc và chuyển đổi số. Quan trọng nhất đối với lại cộng đồng doanh nghiệp là phải sẵn sàng thích ứng với lại bối cảnh và cũng sẵn sàng nguồn cung nguyên liệu để khi mà thị trường có thể tháo gỡ được những cái khó khăn và hồi phục trở lại thì sẽ có sẵn cái tiềm lực. Với nhiều giải pháp đặt ra, ngay từ đầu năm, ngành thủy sản đặt mục tiêu tiến tới cột mốc xuất khẩu 11,5 tỷ đô la Mỹ. Mục tiêu xuất khẩu 11,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2026 đặt ra yêu cầu không chỉ ứng phó trước mắt với các rào cản thương mại mà còn phải tái cấu trúc ngành theo hướng bền vững và chủ động hơn. Để làm rõ các giải pháp mang tính chiến lược cho ngành thủy sản trong giai đoạn tới, chúng ta cùng trao đổi với ông Phùng Đức Tiến, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Môi trường. Xin chào ông ạ. Dạ thưa ông, đâu là những điểm tựa cốt lõi giúp cho ngành thủy sản của nước ta duy trì được đà tăng trưởng trong năm 2026 và các năm tiếp theo? Để giải quyết những nút thắt thì đầu tiên là thể chế. Luật thủy sản 2017 có hiệu lực 2019 đã được tháo gỡ trong cái luật của Bộ Nông nghiệp và Môi trường sửa đổi 15 luật. Việc nữa là các nghị định thông tư đã được tháo gỡ, trong đó có cả phát triển thủy sản bền vững và gỡ thẻ vàng. Chúng ta giải quyết một cách đồng bộ cơ chế chính sách, khoa học công nghệ, chế biến sâu và các cái chương trình đề án đã được phê duyệt thì chúng ta vẫn duy trì được cái đà tăng trưởng năm 2026 và xuất khẩu sẽ có bước chuyển tích cực. Dạ thưa ông, như vậy thì để thích ứng với các rào cản thương mại mới thì chiến lược tái cơ cấu thị trường xuất khẩu hiện tại đang tập trung vào những hướng đi trọng tâm nào ạ? Chúng ta biết rồi là cái việc mà thuế Mỹ đã áp thuế đối ứng thì Việt Nam kiên trì đàm phán. Tuy nhiên hôm nay chúng ta phải thấy rằng cái đề án mà cơ cấu lại thị trường khi mà Mỹ áp thuế thì đã được triển khai và có quyết định phê duyệt. Một mặt chúng ta áp dụng khoa học công nghệ để giảm giá thành, một mặt là chúng ta xúc tiến thương mại, một mặt là chúng ta mở rộng các đối tượng, ví dụ như cá rô phi, ví dụ trong tàu biển, ví dụ đẩy mạnh nuôi trồng thủy sản trên biển là những giải pháp mang tính căn cốt để chúng ta duy trì phát huy được cái tốc độ tăng trưởng cũng như xuất khẩu ngành thủy sản năm 2026. Dạ, xin được cảm ơn ông. Thưa quý vị và các bạn, như vậy là mục tiêu xuất khẩu 11,5 tỷ đô la Mỹ năm 2026 đòi hỏi ngành thủy sản phải được tái cấu trúc đồng bộ, gắn với các chính sách mở thị trường, nâng cao tiêu chuẩn và phát triển bền vững. Vai trò điều hành, tháo gỡ rào cản và tạo dư địa tăng trưởng từ chính sách sẽ là yếu tố then chốt quyết định sức cạnh tranh của ngành trong giai đoạn tới. Đây cũng là nội dung kết thúc chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.